Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, nếu như chỉ đọc hết tác phẩm, chúng ta có thể vẫn nghĩ trùng cuối thật sự chính là Thiên Vận Tử đúng không? Thế nhưng, nếu đã xem qua tam bộ khúc của tác giả Nhị Căn, có lẽ chúng ta sẽ phải thốt lên vì kinh ngạc, bởi vì trùng cuối thật sự vượt qua cả Vương Lâm, chính là La Thiên. Hắn xem thường Vương Lâm, coi Thiên Vận Tử như con kiến ven đường, chỉ bằng một chưởng tàn đã khiến Vương Lâm phải đốt cháy sinh mệnh, tung toàn lực cũng chỉ lấy được một ngón tay. Nhắc đến hắn, nội tâm Vương Lâm luôn bất an vì ma tử ca của chúng ta đã cảm nhận được một luồng khí tức nguy hiểm hơn đang tồn tại. Đối phương chỉ xuất hiện với tư thế một bàn tay, nhưng khí thế vô địch tỏa ra tự nhiên đó lại khiến Vương Lâm, người đã có thực lực đạp thiên cảnh, cũng cảm thấy tuyệt vọng và giãy giụa. Có thể tưởng tượng được chủ nhân của bàn tay khổng lồ này thực lực kinh khủng đến mức nào. Vương Lâm trải qua gian khổ, cuối cùng sau khi lên đến đỉnh cao, cứ ngỡ sẽ trở thành tồn tại độc nhất vô nhị ở nghịch trần giới, nhưng hắn không bao giờ ngờ được rằng sau lưng còn ẩn giấu một tồn tại vô cùng kinh khủng, đó chính là kẻ đến từ giới ngoại La Thiên, chỉ dùng một bàn tay khổng lồ đã có thể nghiền ép nghịch trần giới. Thực lực của hắn đạt đến cảnh giới đạp thiên vô cùng kinh khủng, Vương Lâm so với hắn cũng chỉ có thể tạm tránh mũi nhọn mới mong bảo toàn bản thân. Nhưng là tồn tại duy nhất lên đỉnh nghịch trần giới, Vương Lâm sao có thể dung thứ cho bàn tay vượt giới này đến tàn phá tinh vực của mình. Thế là hắn dốc toàn lực, cố gắng hủy diệt bàn tay này, nhưng điều khiến hắn tuyệt vọng hơn là Vương Lâm dù đã tung hết thủ đoạn, vẫn không thể phá vỡ phòng ngự của bàn tay đó. Cuối cùng, anh ấy phải dựa vào thần thông bản nguyên chi thương mà Vương Lâm tự cảm ngộ, lúc này mới bẻ gãy được một ngón tay của La Thiên. Bàn tay bị thương không tiếp tục tàn phá nghịch trần giới mà lựa chọn chủ động rút lui. Để ngăn mầm họa này xuất hiện trở lại, Vương Lâm cuối cùng dùng thần thông không gian Nazi thành công đột phá rào cản giới ngoại, đến một thế giới mới tên là Thương Mang Đạo Vực. Tại đây, Vương Lâm khi thấy bản thể của La Thiên mới hiểu sâu sắc hai chữ tuyệt vọng. La Thiên đã đoạt xá bản nguyên quy tắc của thế giới này, trở thành tồn tại vô địch bất khả xâm phạm. Với tu vi hiện tại của Vương Lâm, làm cách nào cũng không phá được phòng ngự bản thể La Thiên. Hết cách, Vương Lâm không cam lòng nhưng vẫn phải rút lui. Trải qua vô số năm tháng mài luyện khô khan và nguy hiểm, sau đó Vương Lâm đã thành công dung hợp quy tắc chi lực, đồng thời lĩnh ngộ và hoàn thiện ý cảnh của bản thân đến viên mãn, lúc này mới có cơ hội đối mặt La Thiên lần nữa. Mà Vương Lâm lúc này khi đối mặt với La Thiên cường hạn bá đạo thì không còn cảm giác tuyệt vọng và bất lực như trước. Sở dĩ La Thiên phá vỡ hư ảnh không xuất hiện tại nghịch trần giới khiến Vương Lâm phải cảnh giác cao độ. Việc này phải nói từ lai lịch thật sự của La Thiên. La Thiên vốn là ý chí phân thân của Thương Mang Tinh Không, cũng là một trong các phân thân của chân tiên. Nhưng hắn lại vô cùng sợ hãi chân tiên, lại đặc biệt thích yêu tu, không việc ác nào không làm. Điều này dẫn đến việc một khi La Thiên cảm nhận được có tu sĩ nào khả năng trở thành chân tiên xuất hiện, hắn tất sẽ ra tay ngăn cản, thậm chí là xóa sổ kẻ đó, không cho mầm mống kia nhen nhóm. Vì bản nguyên lực lượng không ngừng suy thoái, hình tượng của La Thiên cũng dần thoái hóa thành hình dạng 5 ngón tay. Đây cũng là lý do khi La Thiên phá vỡ hư không, cưỡng ép đưa hóa thân đến nghịch trần giới lại xuất hiện với hình dạng bàn tay khổng lồ. Điều này cũng chứng tỏ Vương Lâm với thực lực đạp thiên cảnh đã bước qua ngưỡng cửa trở thành chân tiên. La Thiên cảm nhận được luồng khí tức này mới cưỡng ép vượt giới mà đến, thề phải xóa sổ Vương Lâm. Nhưng bản thể La Thiên đã vô cùng suy yếu, cộng thêm Vương Lâm thủ đoạn rất nhiều, thậm chí dùng bản nguyên chi thương còn thành công làm trọng thương một ngón tay của hóa thân La Thiên. Cũng vì vậy, La Thiên đành phải tạm thời lui về, dù sao vượt giới chiến đấu tiêu hao rất lớn, La Thiên đã rơi vào suy yếu, không chịu nổi tiêu hao lớn như vậy. Tuy nhiên, khi Vương Lâm vượt giới mà đến tới địa bàn của La Thiên thì cảnh tượng đã khác, La Thiên không còn suy yếu như hóa thân của hắn. Đây cũng là lý do chính khiến Vương Lâm cảm thấy tuyệt vọng khi đối mặt bản tôn La Thiên. May mà khi La Thiên chiến đấu với Vương Lâm, chú ý lực không hoàn toàn tập trung vào hắn. Nếu không, Vương Lâm vừa vượt giới đến có thể thật sự đã lành ít dữ nhiều. Còn việc tại sao La Thiên không nhân cơ hội trừ khử Vương Lâm, việc này có liên quan đến Thiên Vận Tử. Đường tử Thiên Vận Tử sau khi bị Vương Lâm đánh bại ở nghịch trần giới là đã biến mất hoàn toàn. Bản thể của Thiên Vận Tử là thổ dân của Thương Mang Đạo Vực, hắn là một tu sĩ chân chính vượt giới mà đến. Bản thể của Thiên Vận Tử là một con hạc chọc lông, hắn đến nghịch trần giới là có liên quan đến một nhân vật chính khác trong ngũ bộ khúc tinh nghịch. Các bạn muốn biết chi tiết có thể tìm đọc một trong ngũ bộ khúc Dã Dục Phong Thiên mà Mạnh Hạo là nam chính. Ngã Dục Phong Thiên chính là tồn tại tối cao khắc chế La Thiên, đã đạt được quyền hạn quy tắc của Thương Mang Tinh Vực. Vì vậy, La Thiên muốn thông qua việc tra khảo Thiên Vận Tử để có cơ hội giành lại quyền chủ động. Điều này mới dẫn đến việc Vương Lâm nhân cơ hội đó trốn thoát khỏi sự chú ý của La Thiên. Thật là núi cao còn có núi cao hơn đúng không các bạn? Vương Ma Tử vậy mà lại vẫn chưa phải là kẻ mạnh nhất. Video mình tổng hợp nội dung từ nhiều nguồn, thêm vào đó là kiến thức của mình, do server của Nhị Căn quá nhiều thông tin. Nếu có gì sai sót mong các bạn bỏ qua nhé. Review 5 phút xin chào và hẹn gặp lại.